11 lời hứa mà bạn nên làm với chính mình. Cái chết không phải là nỗi sợ hãi lớn nhất mà chúng ta có. Sự sợ hãi lớn nhất của chúng ta là chấp nhận rủi ro để sống. Don Miguel Ruiz. Kể từ ngày chúng ta được sinh ra, ta được xã hội điều kiện để tin vào những ý tưởng và khái niệm nhất định về bản thân, về con người của ta, về những điều ta thích và không thích, về những điều ta có thể làm và không thể làm, với những khái niệm và niềm tin giới hạn về bản thân. Nếu chúng ta muốn vượt qua những ngăn cản của điều kiện xã hội, khám phá thực tế của chúng ta và phát huy hết khả năng của mình, chúng ta sẽ bắt tay vào chương trình của một chiến binh. Đầu tiên và quan trọng nhất, hãy giải phóng bản thân khỏi giới hạn tiêu cực, từ những tiếng nói luôn bảo vệ bạn những gì bạn có thể làm và không thể làm. Thứ hai, không có khái niệm cố định trong đầu về bản thân. Nghĩ rằng bạn có thể làm điều này và không thể làm điều kia, bạn thích điều đó và không thích điều kia, bạn là người hướng nội hay hướng ngoại. Thứ ba, tiếp xúc với nội tâm của mình, cốt lõi của con người, để bạn khám phá con người thật của mình. Bạn có thể làm điều này bằng cách dành một chút thời gian cho sự tĩnh lặng hoặc chậm thư hoặc thiền định. Khi tiếng nói và tầm nhìn bên trong sâu sắc hơn, rõ ràng hơn và tốt hơn mọi ý kiến bên ngoài, bạn đã bắt đầu làm chủ cuộc đời mình. John DeMartini. Một khi bạn hiểu rõ mình thật sự là ai, giá trị thật sự của bạn là gì, điều gì quan trọng với bạn, điều gì khiến bạn hứng thú, mục tiêu của bạn là gì, bước tiếp theo là can đảm để sống theo mục tiêu đó. Bắt tay vào trình điều hành của anh hùng, phát huy hết chức năng của bạn. Sống theo mục tiêu của bạn là một quá trình suốt đời, đòi hỏi sự kết hợp và thiết lập hàng ngày. Dưới đây là 11 lời hứa mà bạn có thể tự làm với chính mình. 1. Tôi sẽ từ chối để mình bị bắt làm con tin đối với quá khứ của tôi. Các vấn đề sai sót, lỗi lầm và có thể dạy chúng ta rất nhiều điều nếu chúng ta sẵn sàng học hỏi. Vì vậy, hãy để chúng dạy bạn hàng ngày, học hỏi từ mọi thứ bạn gặp phải. Nếu bạn hối hận về một số quyết định của mình trong quá khứ, hãy ngừng khắt khe với bản thân. Bạn đang làm tốt nhất bạn có thể với sự hiểu biết và kinh nghiệm mà bạn có ở thời điểm đó. Nếu bạn đưa ra những quyết định đó với sự khôn ngoan mà bạn có ngày hôm nay, bạn sẽ chọn khác. Chỉ cần rút ra bài học từ quá khứ của mình. 2. Tôi sẽ hoàn toàn chịu trách nhiệm về đời mình. Chúng ta tạo ra cuộc sống mà ta muốn và chất lượng cuộc sống của ta. Chúng ta phụ thuộc vào các lựa chọn mà ta đưa ra. Cuộc đời của ta là tổng thể của tất cả các lựa chọn mà chúng ta đưa ra. Chúng ta không thể giao trách nhiệm về cuộc đời của mình cho người khác hay đổ lỗi cho bố mẹ. Nếu ta muốn thay đổi, nếu ta muốn phát triển, nếu ta muốn tiến lên, thì ta là người duy nhất có thể biến nó thành hiện thực. 3. Tôi sẽ nói một cách có ý thức với chính mình. Bạn đã bao giờ nghe thấy giọng nói bên trong không ngừng thì thầm với bạn chưa? Nó có thực tế không, hay nó gieo rắc những nghi ngờ và sợ hãi trong bạn? Những lời bạn nói với bản thân có truyền cảm hứng, xoa dịu và khuyến khích, hay chúng coi thường và hạ nhục bạn? Bạn có bao giờ thốt ra những lời này với một người bạn không? Luôn ghi nhớ,
nói chuyện với bản thân một cách tử tế và có ý thức, và hãy là người bạn tốt nhất của chính mình. 4. Tôi sẽ để trái tim và linh hồn nhận lỗi cho tôi. Có sự khôn ngoan sâu sắc ẩn bên trong những nơi sâu thẳm của trái tim và tâm hồn chúng ta. Nhưng thay vì để tiếng nói bên trong hướng dẫn, chúng ta lại gõ cửa mọi cánh cửa khác bên ngoài. Nếu chúng ta cố gắng sống cuộc sống của mình theo những tiêu chuẩn do người khác đặt ra, chúng ta có thể tạo ra một cuộc sống trông rất đẹp trên giấy tờ, nhưng nó sẽ khiến tâm hồn chúng ta chết đói. Vì vậy, để sống một cuộc đời đích thực, cam kết sống thật với chính mình, và hãy để trái tim và tâm hồn hướng dẫn bạn trên hành trình này. Khi bạn bắt đầu đi theo tiếng nói bên trong của mình, những cánh cửa phù hợp sẽ bắt đầu mở ra cho bạn. 5. Tôi sẽ sống một cuộc sống đích thực. Tự hứa với bản thân rằng bạn sẽ sống một cuộc sống đúng với bản thân, phù hợp với các giá trị và mục đích của mình. Khi bạn bắt đầu một cuộc hành trình để sống cuộc sống đích thực của mình, nó có thể mâu thuẫn với ý kiến của một số người về cách cuộc sống được cho là như vậy. Và điều đó không sao. Bạn phải can đảm để đi theo con đường khiến bạn hạnh phúc và không bận tâm đến ý kiến của người khác. Nó cũng có thể có nghĩa là bạn không còn có mối quan hệ nhất định với những người không hiểu về hành trình của bạn. Chúc họ khỏe và để họ ra đi. Khi bạn đi trên con đường phù hợp với mục đích tâm hồn của mình, bạn sẽ tự động thu hút bộ tộc linh hồn của mình, và những người có ý nghĩa trong cuộc đời bạn sẽ tìm thấy bạn. 6. Tôi sẽ từ bỏ những mối quan hệ không dành cho mình. Chúng ta gặp rất nhiều người trong đời đến để dạy chúng ta điều gì đó, và một khi vai trò của họ trong câu chuyện của chúng ta kết thúc, họ rời đi. Không phải tất cả các mối quan hệ đều có nghĩa là kéo dài, và điều đó cũng ổn. Chỉ cần mở rộng trái tim và tâm trí của bạn để yêu và học hỏi, và bạn sẽ nhận ra mọi thứ chính xác như những gì nó vốn có. Chúng ta đang ở chính xác nơi mà chúng ta phải ở, làm hòa với nó và buông bỏ những mối quan hệ không như ý. Tôi sẽ kỷ niệm và đánh giá cao món quà mang tên cuộc sống. Hãy hít thở không khí trong lành và nhìn cuộc sống của bạn với góc nhìn phù hợp. Trong khi chúng tôi nói với nhau về cách nói vai kém hoặc chuyến bay bị hoãn, có những người không có nước sạch hoặc điện. Chúng ta có rất nhiều điều trong cuộc sống để biết ơn. Cuộc sống là một món quà đẹp. Tự hứa với bản thân rằng bạn sẽ trân trọng và quý trọng những gì bạn có và tận dụng nó. 8. Tôi sẽ không để bất kỳ tình huống nào cướp đi niềm vui của tôi vĩnh viễn. Cuộc sống là một vũ điệu đẹp đẽ của các đối cực, hạnh phúc và nỗi buồn, thời điểm tốt và thời điểm xấu, đến và đi. Hãy nhớ rằng bạn thực sự là ai ngoài những đối cực này và bước qua chúng một cách tự tin. Không có tình huống nào thực sự lớn và đáng để đánh cắp nụ cười của bạn. Tìm giải pháp cho một vấn đề nếu nó có thể được giải quyết, từ bỏ nếu nó không thể. Có gì đáng lo ngại chứ? 9. Tôi sẽ sở hữu những món quà của mình và sử dụng chúng để tạo ra sự khác biệt. Khám phá tiềm năng của bản thân, sở hữu món quà của bản thân, phát triển thành bản thân cao nhất của bạn và chia sẻ những món quà ấy với thế giới. Không có cảm giác hài lòng hoặc thỏa mãn nào lớn hơn thế. 10. Tôi sẽ vươn mình ra ngoài ranh giới của sự thoải mái. Vùng thoải mái là một nơi tuyệt đẹp, nhưng không có gì phát triển ở đó. Nếu bạn muốn trưởng thành trong cuộc sống, bạn phải học cách vươn mình ra ngoài ranh giới của sự thoải mái.
Những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống xảy ra ở cổng thoát ra khỏi vùng an toàn của bạn. Chắc chắn thử một điều gì đó mới có thể rủi ro và thất bại cũng như nỗi đau và sự thất vọng, nhưng bạn không bao giờ có thể thực sự học hỏi và phát triển nếu bạn không phơi bày bản thân với những thứ nằm ngoài vùng an toàn của mình. Học cách tôn vinh nỗ lực của bạn và tất cả những gì bạn học được trong suốt chặng đường, để nó giúp bản thân không bị nản lòng trước những thất bại hoặc khó khăn mà bạn có thể gặp phải trên đường đi. 11. Tôi sẽ cống hiến hết mình cho sự xuất sắc và phát triển của cá nhân. Chúng ta là những gì chúng ta lặp đi lặp lại. Xuất sắc không phải là một hành động mà là một thói quen. Aristotle tự hứa với bản thân để trở thành nên xuất sắc. Sự xuất sắc không bao giờ là ngẫu nhiên, đó là kết quả của ý định đúng đắn, nỗ lực tập trung, chỉ đạo thông minh và thực hiện khéo léo. Cam kết bản thân sẽ cải thiện và phát triển mỗi ngày. Đây là về sự tỉ mỉ tiến bộ hàng ngày. Cho dù đó là một bước nhỏ của bạn, thực hiện để đạt được mục tiêu của mình, hay một bài học kinh nghiệm, tận tâm học hỏi và trưởng thành mỗi ngày.